Đó, xa xa là gia đình cô Tiên đang tắm biển. Hi hi hi. Nó chờ con cua lên nó mới bắt. Cái đầu nói nó bỏ cái vợt xuống rồi con cua nó nhảy lên thì vớt nó lên cái vợt lên thôi, chứ làm gì mà soi mà có. Chắc vậy. Catch of the day, deal of the day, Spanish mackerel. Cá ngộ tiếng Anh là gì à? I got sea bass, sea bass, sea bass, $6. Yep. Squid, sardines, bonefish, pork. Crabs. Crabs. Yeah. You like crabs? Butterfish. Oh, the flounder. What was that? The flounder. Not today. Maybe tomorrow. Maybe. Yeah. When? I have some more fish tomorrow. Probably about 10 o'clock. All right. Muốn ăn cũng được. Mua không? Muốn ăn thì mua. Cảm ơn. Bán sao ta? Quý hỏi ông bán món gà, ông bán đưa cho anh nhiều bán. Mua hết về. Yeah, I got some crab. How are you? Male, female. Two guy? Yeah, I'll bring them out. Dạ ngon, dạ tươi mà. Vậy thôi mình mua một đôi đình này. Morning, sir. How are you today? À. Huh? You okay today? I'm doing very fine today, sir. Good. Hey, Flounder. buddy came by here the other day. Flounder. Gọi là con cá ngộ đó là ba. Sleepy over there. Yeah, you were sleeping over there, remember? Feel how heavy? Heavy. À, là cua chắc á. Heavy. 1 dozen, 2 dozen, 3 dozen, 4. Có mua con cá không? I get two dozen. The other one. 2 dozen. Yeah, 2 dozen. Yeah. You had a bagel? Bro, I got a bagel with cream cheese as it. Tastes like ass, for real. I mean, you could have gotten an oatmeal, $2.50. You could have gotten a cheesesteak. Bro, just a steak. Nhanh, cái này mà ông bán có 2 đồng 3, 2 đồng mấy sao này giống như cá của cái gì đó bán cho mình mà được cái nhà con này nhỏ. Yeah. Sea bass á hả? Con cá này ngon.
thu á ha. Nó gần vậy thôi. Cái gì có ăn qua chứ? Hả? Bánh thịt mình xèo á. Get on the side. Say hi. What do you want? What do you want? What's up, bro? Tạo lên. Tạo đó nó đánh nó lên. Cá thu không? Cá thu dài dài, cá thu không phải. Để giống cá thu á. Cá thu mà tên Mỹ tên gì cũng biết. Ngon, ăn cũng ngon lắm cá thu á. Excuse me, I need to get through here. Excuse me. À, có mùi không? Có mùi không?